Mới đi làm về các bạn, hôm nay đi làm về hơi muộn đó, thì hôm nay mình sẽ unbox cái con RK100 mà mình mới mua đấy. Hôm nay mình sẽ unbox cho các bạn xem. Thì hôm nay về hơi muộn nên là không có nhận hàng shipper gửi được, nên là báo nó vứt ở cổng. May là vẫn còn, hên là vẫn còn. Đây, bây giờ mình sẽ unbox cho các bạn xem. Con dao này nó hơi cùn. Thực ra thì đây mới là cái con phím mà mình sẽ sử dụng rất là nhiều trong tương lai. Mấy hôm nay mình mua khá là nhiều các bạn, mình mua nhiều lắm. Đây các bạn này, đây là mình mua một cái này là LG68 này, thấy không? Đó, ở đây là mình có, này là bộ gì các bạn biết không? Đấy, này là cái gì nhỉ? KDB67 gì đấy. KDB67. Đấy, đây còn một con nữa này, nhiều lắm. Đây là một con gọi là Aco 3084 đấy, đã lắm. Còn một con RK84 chưa về đấy các bạn. Mấy hôm nay mua nhiều lắm. Ui giời. Đi làm bây giờ không đủ tiền để mua phím đâu các bạn. Đấy. Nhưng mà thực sự một cái mà mình xài trong tương lai á, thì đó chắc là cái con RK100 này. Bởi vì cái công việc của mình á thì nó sẽ cần một cái con full size, có cả phím số và phím F, thẳng F. Nhưng mà bản chất mình không thích những cái hàng số và hàng F nó phân tầng, nó rời rạc ra. Bởi vì thế mình đã tìm kiếm một cái con phím nào đó nó có thể đáp ứng được bàn phím và hàng phím và hàng số và hàng F nó phải liền lạc với nhau. Mình thích cái sự liền lạc như vậy. Mình cũng độ cho cái bộ vỏ của nó trở nên nó dễ dàng hơn và nó đẹp hơn. Đây, bây giờ mình sẽ mở cho các bạn xem này. Tuy hàng mới nhưng mà nhìn cái hộp này nó hơi cũ. Ui, rất đá các bạn. Đây là mình sẽ mở ra cho các bạn xem này. Ui, hàng mới thì bao giờ nó cũng rất là sướng. Mấy cái đồ nào, mấy cái cái KDB thì mình mua mới này, cái Aco 3087 thì mình mua cũ. Đấy, còn cái LG68 là mình cũng mua cũ. Ít khi mình mua mới á. Đây các bạn, ui rồi một con rất đã. Nhưng mà cái cáp này nhìn chán đời quá. Đó, chúng ta đường trong thì cũng không có gì. Đường trong sẽ có một cái tờ giấy hướng dẫn sử dụng. Thì cái con này nó có 3 chế độ kết nối. Kèm đó là một cái xong mà cái hộp này chúng ta, đây là một con hot swap nên là chúng ta sẽ có một cái key puller và một cái này gọi là cái gì nhỉ? Cái này là nhổ switch. Đó, đây là một sợi cáp các bạn này. Sợi cáp này mình mua nhiều lắm. Không phải là mình có nhiều, bởi vì mình mua quá nhiều phím nên cái này giờ có một đống. Sau này bạn nào mà mua vỏ cần thì nói mình nhé, mình tặng cho. Rồi bây giờ bỏ nó qua một bên ha. Sợi cáp này thì nói chung là cũng không có gì đặc biệt. Một đầu USB-A và một đầu USB-C. Đó, một cái keyboarder. Cái keyboarder này mình nhiều lắm, mình một bịch liền vậy. Đấy. Thì rồi, nói chung là cái con RK100 này ấy thì nó sẽ có, nói chung là nó cũng không có gì quá đặc biệt so với mình. Cái đầu tiên đó là cái bộ đầu tiên mà mình sẽ thay đó là bộ keycap này và bộ switch này. Bản thân mình đã gọi là xác định gắn bó với lại keyboard white rồi. Đấy, mình thích cái gõ tách hơn. Và keycap thì mình thích cái dòng profile ISA hoặc là SA hơn. Thì mình có mới đặt một bộ SA wrap rồi. Đấy, cái bộ mà nhiều vậy sắc cầu vồng á. Đã lắm các bạn, nào về mình sẽ chia sẻ các bạn ha. Rồi, ok. Về cái cảm nhận đầu tiên về cái RK100 này á, thì nó tất nhiên là full size mà, nặng, to. Đấy, nhưng mà bộ vỏ này khá là chuối, chắc chắn mình sẽ phải thay bộ vỏ này rồi. Đấy, mình là một người chuyên gia độ vỏ mà. Đấy, và nào cần vỏ gỗ thì liên hệ mình nha. Ở dưới đây chúng ta sẽ có hai cái cổng, hai cái nút gạt, một bên là Bluetooth, một bên là on off để chúng ta tắt mở Bluetooth á, chuyển sang G2.4 đó. Đây, chúng ta sẽ có một cái cục divider này, đó. Cái này thì
Nếu mà làm vỏ gỗ ấy các bạn thì mình sẽ không có chế cái này đâu nha các bạn. Nếu như các bạn nào mà có đặt vỏ gỗ của mình thì nên lưu ý một chút là mình không có chế cái lỗ mà để mà cái khay mà bỏ cái divider này đâu ha. Đó, chúng ta sẽ hai cái gạt này nó khá là ngắn các bạn ạ. Cái RK100 này có cái gạt tăng độ cao này, tăng độ dốc của nó là độ góc độ này, cái này là nó khá là ngắn, nó không giống như một số cái bàn phím khác là nó khá là cao, thì cái này nó khá là ngắn. Đó, còn bên này chúng ta sẽ có một cái cổng sạc theo chuyển USB-C. Ngoài đó chúng ta sẽ có hai cái cổng hai bên, mình chắc là cái này là cổng chờ cho cái bản có USB-A hai cổng hai bên ha. Thì cái bản mà mình mua cái con RK100 này là cái switch gọi là red switch. Thì ok, bây giờ mình sẽ test cái red switch này cho các bạn nghe cái âm thanh nó như thế nào ha. Ok, thì bây giờ là mình sẽ kết nối này, mình bật lên này. Đấy, bật lên phát để kết nối xem với Mac xem nó có ok không ha, để xem kết nối nó có nhanh gọn không. Ok, kết nối luôn, xong phim. Gõ một cái để nhận dạng bàn phím này, cạnh phím shift này. Ok, ok, thì chuyển châu Âu ấy, IO. Xong, ok, mình để xem có gõ được chưa. Ok, gõ được rồi. Bây giờ mình sẽ sau test cho các bạn xem nó như thế nào ha. Thì nói chung là cái red switch này mình không thích. Bản thân cái gu của mình là mình không thích cái red switch này, nó cứ đầm và nó không có tạch. Mình thích nó âm thanh nó vát ra giống thế là K-Book White ấy. Nó sẽ sướng hơn rất nhiều. Đó, đây là cái video trên tay nhanh cái RK100 này. Ok, xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video.